Em xin chào tất cả các bác đam mê đồng hồ côn cổ trên toàn quốc. Em xin giao lưu với các bác một chiếc Odo 3010 với một mẫu thùng vận lồ rất là đẹp. Điểm nhấn là hai bông lúa mì trùng nho, tượng trưng cho sự ấm no và hạnh phúc. Khoác trên mình một bộ com lê số nổ chân cài mạ chrome, 10 gông 10 búa, chơi hai bản gai và web, điểm chuông kép bính bo. Em mời các anh cùng thưởng ăn. Vâng, chất ăn quá là hay và ngân vàng. Em giao lưu với các anh là 23 củ.